phải nói sao ta, cảnh trí nha, cảnh trí nó khác với con người xa lắm ha. Con người á ở trên video, ở trên phim ảnh á thì nó đẹp nó mơn mởn, nó đẹp phải không, da nó trắng mịn màng tròn trịa, chỗ nào cần tròn nó làm tròn. Các bạn thấy màu sắc đẹp không? Màu sắc quá đẹp phải không? Đó, chỉ cần như vậy thôi, tất cả chỉ cần như vậy thôi nè. Rồi sao ha? Các bạn hỏi gì xong rồi chưa, đúng không? Xong rồi đó. Bởi vì bây giờ chúng ta đứng ở đây đợi 10 triệu năm nữa chúng ta đứng ôm là đúng không? 10 triệu năm nữa chúng ta nhảy qua Los Angeles trở về mẹ là nhảy qua đi Los Angeles, ồ mẹ là Los Angeles, ồ mẹ là Los Angeles, ok. Hay quá. San Francisco lên đây khoảng chừng 2 tiếng nha. Hai bên là trang trại ha. Hiện nay là một cái nông trại nuôi bò, mà một bên là bò đen, một bên là bò đốm. Xe mình đầu lại đây, hai bên nó túa ra ha, hai bên bò nó túa ra để nó kiếm ăn hương. Ăn 3 con oyster nó muốn no luôn. Mà nghe đồn á, nói cái này á là chồng ăn là vợ có bầu. Có biết là từ hồi xưa tới giờ đó thì chúng ta nghe là 5 châu 4 biển không, là ở đâu nằm đó đúng không? Nhưng mà thực ra đó là từ hàng triệu năm nay đó là lúc nào nó cũng chuyển dịch. Chuyển dịch như thế nào? Thì bây giờ chúng ta đến một cái nơi được gọi là Earthquake Trail. Có nghĩa là cái nơi để chúng ta thấy được cái sự chuyển dịch rõ ràng của trái đất chúng ta. Chúng ta sẽ nhìn thấy tận mắt trái đất này 5 châu 4 biển chuyển động như thế nào. Thú vị không? Ok, đi nhá, khám phá thôi. Bây giờ mình đã public như vậy nè, mình vẫn phải mang mask đúng không? Nó trở thành luật rồi. Ok, mình đang cái điểm hay lắm. Ok, để Vân Sơn mở mask Vân Sơn nói chuyện quý vị nghe rõ hơn ha. Ok, hiện nay mình đang ở cái điểm được gọi là Point Reyes. Ok, cái điểm Point Reyes nè, chỗ Vân Sơn đang đứng đây nè, cách đây 20 triệu năm trước á là nó nằm ở dưới Los Angeles. Los Angeles lái xe lên đây khoảng chừng 12 tiếng đồng hồ ha. Mình lên tới đây. Cái điều này chứng minh cái điều là 5 châu 4 biển á, nó di chuyển chậm lắm nhưng mà nó vẫn di chuyển nha. Rồi 10 triệu năm trước cái Point Reyes nè ha, nó ở San Francisco. Rồi hiện nay đó thì nó đang ở đây. Nhưng mà 10 triệu năm nữa đó thì cái Point Reyes nó đẩy lên phía Bắc hay là lên Bắc Cực hay lên đâu á. Và người ta nói là cái Los Angeles nó sẽ lên tới trên này. Là 10 triệu năm nữa Los Angeles sẽ lên tới trên này nha. Ok, hiện nay đó là mình đang đứng ở Point Reyes. Nhưng mà thực ra nếu mà 10 triệu năm nữa thì mình đang đứng đây là Los Angeles. Thấy ghê không? Mình vẫn chưa thấy được đúng không? Nhưng mà đi vào trong kia mình thấy được nó di chuyển như thế nào. 100 năm nay người ta sẽ chứng minh được nó di chuyển như thế nào. Tiếp tục luôn. Đây là cái hàng rào ha. Đây là cái hàng rào. Rồi bên đây là cái hàng rào nữa nè.
Ok, đây là cái hàng rào nữa. Các bạn biết á, ở California là tiểu bang động đất đúng không? Lý do tại sao động đất? Tại vì đất nó di chuyển. Hiện nay chúng ta đang đứng trên cái đường nứt. Các bạn biết á, là năm 1906 ở ngay cái điểm này nè, nó có một trận động đất rất là lớn, ảnh hưởng toàn miền Bắc California, kể cả San Francisco ha, lớn lắm. Và ở ngay cái điểm này nè, người ta chứng kiến được rằng đất nó xê dịch lên hướng Bắc 20 feet, 20 feet chạy lên hướng Bắc. Đó. Các bạn xem nè, cái hàng rào này nè, đó cái miếng đất này nè, cái đường này nè, đây là cái đường này nè, đất này nè, nó di chuyển lên kia, nó trợt lên kia. Đó. Sau khi mà nó động đất ngang, nó động đất một cái á, là cái cục đất phía ngoài này nè, nó chạy lên 20 feet trên kia, có nghĩa là hàng rào nằm đây nè, nó làm cái rầm một cái chạy lên tới trên này. Thấy ghê không? 20 feet. Các bạn thấy không? Thành ra đó, 1.000 năm nữa cái này nó sẽ dời đi xa nữa, 1 triệu năm nữa nó dời đi xa nữa, và 10 triệu năm nữa cái Los Angeles nó sẽ nằm ở đây nè. Thành ra mỗi lần ở California mà chúng ta đang ngủ mà nó rung rinh đó chúng ta cảm thấy rung rinh, cái mình lật đật mình chui giường liền, đúng không? Là tại nó đó, tại cái đường này nè, cái lằn nứt này nè. Cái phần đất này á, thì nó đưa lên phía Bắc, còn cái phần đất này nó chạy về phía Nam, đúng không? Thành ra mỗi lần mà nó nghịch nhau một cái gì đó là rung rinh. Mà quý vị tưởng tượng đi, thì 1.000 năm nữa nó sẽ dời lên đâu mị mị trên kia, đúng không? 1 triệu năm nữa còn đi nữa, và tới 10 triệu năm sau người ta sẽ nói đây không phải là Buenos Aires mà đây là Los Angeles. Đó. Bởi vì bây giờ chúng ta đứng ở đây đợi 10 triệu năm nữa chúng ta đứng Omela, đúng không? 10 triệu năm nữa chúng ta nhảy qua Los Angeles trở về Omela nhảy qua đây Los Angeles, Omela, Los Angeles, Omela, Los Angeles. Ok. Hay quá. Đây cái chỗ này để người ta chứng minh được là trái đất nó di chuyển, nó dịch chuyển như thế nào, những cái năm châu bốn biển á, cái vỏ trái đất nó dịch chuyển như thế nào, cho chúng ta thấy rất rõ luôn. Nên lắm một lần đến đây để chứng kiến được cái trái đất của mình nó kỳ diệu như thế nào ha. Độc đáo lắm, kỳ diệu lắm. Good. Rất là hiếm hoi của California. Một năm California mưa chỉ khoảng chừng 10 cho tới 10 mấy ngày. Thành ra đây là những cơn mưa rất là hiếm hoi ha. Vân Sơn mới vừa ở trong một cái RV park được mang tên là Olame hay là Omela đúng không? Rất đẹp luôn. Nó vẫn nằm ở trên cái trục đường One ha, trục đường Highway One á, lên hướng ngọt. Mình qua khỏi San Francisco khoảng chừng 1 tiếng đồng hồ thôi là mình gặp cái park này. Nó hơi nép mình vào ở trong phía sâu ở trong biển chút xíu, cách biển khoảng chừng 1-2 mile, khoảng chừng 2-3 cây số gì đó. Ở ngoài đi ra ngoài, nó có cái vịnh đẹp lắm. Nhưng mà nó ở sâu trong này một xíu ha, nó lên cái đồi dốc hơi thoai thoải. Và sau đó thì chúng ta gặp một cái rừng cây như thế này, rất đẹp luôn, đúng không? 2 ngày ở đây nạp lại năng lượng. Các bạn biết không, khi mà cái ngày đầu tiên Vân Sơn ở á, Vân Sơn chọn cái site rất là đẹp luôn. Nó nằm ở dưới những cái tàn cây đẹp lắm. Nhưng mà sau một ngày đó thì những người nhân viên ở park này họ mới gọi phone cho Vân Sơn, họ nói là Vân Sơn phải move qua một cái site khác. Vân Sơn hỏi sao vậy? Họ nói tại vì ngày mai á, là ngày hôm qua đó, là nó sẽ mưa bão lớn, nó mưa lớn và có bão nhỏ, và đặc biệt là nó sẽ bị lụt đó. Bị lụt có nghĩa là cái nơi mà mình đậu xe đó nó sẽ bị ngập nước đó. Các bạn thấy không,
khi mình bị ngập nước như vậy nè thì mình đi ra đi vô rất là khó, ngang dưới nước làm sao đi được, đúng không? Rồi thành ra những cái người ở đây đó họ rất là tử tế ha, và họ phục vụ rất là tốt luôn. Mình muốn đi thì mình đi, còn mình không muốn đi thì cũng được, nhưng mà họ đề nghị là mình nên dọn qua một cái site khác ở một cái chỗ nó cao hơn để mình không có bị nước lụt. Và hôm nay chúng ta lại tiếp tục go up north ha, mình go hướng nọt nữa. Thực ra đã lên hướng nọt nữa thì Vân Sơn chưa bao giờ đi và cũng chưa bao giờ biết được trên đó nó có cái gì hay không. Bữa nay là quý vị cùng với Vân Sơn chúng ta bắt đầu đi trải nghiệm những cái gì thật là mới với lại Vân Sơn. Vân Sơn nghĩ là cũng rất là mới với quý vị luôn, đúng không? Để bắt đầu đi thôi nha. Let's go. Đang trên con đường Highway 1, San Francisco lên đây khoảng chừng 2 tiếng nha. Hai bên là trang trại ha. Hiện nay là một cái nông trại nuôi bò, mà một bên là bò đen, một bên là bò đốm. Xe mình đậu lại đây, hai bên nó túa ra ha, hai bên bò nó túa ra để nó kiếm ăn. Thường biết tại sao không? Thường á là người ta cho bò ăn á, người ta chạy cái xe truck tới vậy nè, người ta nó nghe tiếng xe mà chạy tới nó tự cho ăn, hai bên nó túa ra chờ ăn này. Thấy thương không? Đó, bên bò đen, bên bò đốm. Tướng cho năng nó chạy tới nè, bò quá trời bò. Cưng quá thì cưng ha, dễ thương quá. Ok, thôi mình thôi nha. Ok. Nó nói biển một bên và cây một bên. Đường đi hơi khó, hơi nhỏ và hơi cong veo chút xíu, nhưng mà nó đẹp quá. Coi kìa, cha ơi, trời ơi, đẹp quá bà con ơi. Coi nè, đó, chịu nổi đó không? Có những cái cây trước mặt chúng ta kìa, những cây cổ thụ hàng trăm năm ha, những cái tàn, những cái nhánh của nó, cái thân của nó quá đẹp luôn. Trời đất ơi. Vân Sơn hy vọng là các bạn xem những cái hình ảnh này á, nó đẹp giống như là Vân Sơn xem ở ngoài đời vậy nè ha. Vân Sơn hy vọng thôi, chứ biết chắc chắn là không thể nào bằng. Không thể nào mà quý vị xem trên bằng màn ảnh mà nó đẹp bằng Vân Sơn đang xem ở ngoài đời như thế này. Nó phải nói sao ta, cảnh trí nha, cảnh trí nó khác với con người xa lắm ha. Con người á ở trên video, ở trên phim ảnh á thì nó đẹp. Nó mơn mởn,
nó đẹp phải không, da nó trắng mịn màng tròn trịa, chỗ nào cần tròn nó làm tròn chỗ nào cần méo nó làm méo. Trời, tôi nói bây giờ kỹ thuật phim ảnh bây giờ nó hay lắm, nó làm cái bằng lầm chết luôn. Còn Cảnh Trí đó, nói thật, khi mà quý vị mà xem nó đẹp như vậy nè, là ở ngoài khi Vân Sơn xem á, nó đẹp gấp 10 lần, gấp 100 lần, nó liền luôn vậy đó, chịu gì nổi, không có chán nó được, không có chán nó được luôn á. Đó, thành ra chúng ta phải thay hình đổi dạng, phải thay màu, thay lá, giống như thiên nhiên vậy đó. Thiên nhiên còn có 4 mùa mà, đúng không? Xuân, hạ, thu, đông. Mùa xuân khác, mùa hạ khác, mùa thu khác, mùa đông khác, đúng không? Đó, thành ra mình phải chịu khó, mình thay đổi ha, chứ không mà ngày nào chúng ta cũng phải sáng dậy đi làm, chiều đi về, tối leo lên ngủ, ngày nào cũng vậy là chết, nhàm chán lắm, đúng không? Thiên nhiên trước mặt đó, hưởng đi. Phải chơi cho một hơi mới được. Riết là làm như ghiền hay sao vậy? Các bạn biết gì không? Việt Nam mình kêu bằng trà đá đó. Rồi, chào đón các bạn đến với chương trình Món Ngon Tôi Nấu. Ok, hôm nay Vân Sơn sẽ giới thiệu đến quý vị các bạn một cái món mà chúng ta ăn lúc nào cũng được. Ăn sáng được, ăn trưa được, ăn chiều được, ăn tối được ha. Ăn chơi được, ăn nhậu được luôn mới ghê. Ok, hôm nay sẽ giới thiệu đến quý vị cái món này là cái món của người Mexico ha. Họ làm một cái sốt salsa ăn với lại cái tortilla ha. Cái tortilla này đó, nó là một cái món ăn đặc biệt, một cái món ăn phổ biến của người Mexico. Nó làm chip gì cũng được, còn không có để mềm, nó cuốn với lại taco hoặc là nó cuốn burrito. Cái bánh này làm bằng bột bắp là chính nha quý vị nha. Thành ra cái bánh này á, ăn với lại cái salsa dip vô, mình làm cái sốt salsa xong mình dip vô mình ăn rất ngon luôn. Cái món này dễ làm lắm. Nguyên liệu chúng ta gồm có hành trắng sắc lụ nè, ớt nè, chanh nè, ngò rí nè, cà nè, hành lá nè và tỏi nha. Muối, tiêu, hết. Ok, ăn chung với bánh tortilla nha. Rồi, bắt đầu mình làm nha. Dễ làm lắm các bạn ơi. Tất cả sắc hạt lựu xong, mình bắt đầu mình trộn vô ha. Cứ bỏ nó vào trong tô như thế này. Nặn chanh vào nha. Tùy theo chúng ta ăn chua nhiều hay ít nha. Nhưng Sư nghĩ cái này chua chua, mặn mặn, cay cay. Đó. Thì mình cỡ bao nhiêu đây, mình chơi khoảng chừng 1 trái chanh là ok. Bây giờ là muối vào nha. Các bạn không quen tay thì phải từ từ nha ha. Cứ từ từ mình nêm làm sao cho mình vừa ăn thôi.
muối, chanh, tiêu, cứ vậy thôi. Còn riêng cái ớt á, thì hồi nãy mình đã có rồi đúng không? Mình bằm ớt vô rồi. Các bạn nào muốn ăn cay nữa thì mình bỏ thêm cay nữa, nhưng mà Vân Sơn nghĩ là nó vừa thôi, nó cay vừa thôi là nó ngon, đừng có cay quá nó mất ngon. Các bạn thấy màu sắc đẹp không? Màu sắc quá đẹp phải không? Đó, chỉ cần như vậy thôi, tất cả chỉ cần như vậy thôi nè. Rồi sao ha? Các bạn hỏi như vậy xong rồi chưa đúng không? Xong rồi đó. Để Vân Sơn thử các bạn coi nha. Tortilla. Ok, mình cứ dip vô đây. Ok, các bạn thấy không? Và không biết nói gì giờ, nó ngon lắm. Các bạn cứ thử đi. Hồi xưa đó, khi Vân Sơn qua Mỹ đó, Vân Sơn không biết ăn cái món này. Nói ăn gì kỳ vậy? Gì đâu mà cà sống rồi hành sống, rồi bỏ cái gì tỏi tùm lum la, làm sao ăn? Nhưng mà thực sự sau khi mình ăn quen nữa các bạn, nó ngon lắm. Một cái san sẻ thêm cho các bạn nữa nè. Ở Việt Nam mình á, kiếm cái tortilla này không ra đúng không? Không có. Hoặc là có mà rất ít, ít chỗ nào có. Mình cứ lấy cái bánh tráng mè của mình á, nướng lên cho nó giòn ha, xong rồi bẻ ra miếng miếng vậy nè, điếp vô dít lên ăn, trời ơi nó ngon vô cùng luôn. Còn nếu mà không nữa đó, bỏ thêm mấy con nghêu còi đó, mấy con nghêu còi đó ha, cũng sắc hạt lựu ra, trộn lên giống như này, đó, chanh vô nhiều vô, giống như mình tái chanh nó luôn vậy đó. Hoặc là không có những cái hải sản mà tươi sống để mình có thể ăn sống ăn tái được đó, thì cái tôm của mình ha, tôm mình cứ luộc sơ nó lên, vừa chín tới, sắc hạt lựu ra, trộn chung nó vô, trời ơi. Bây giờ mình kiếm một cái chỗ thật đẹp để mình thưởng thức cái món ngon của mình. Mình lại nhổ neo lên đường thôi các bạn. Đây là một trong những cái phạt mà nó có cái điểm rất là độc đáo. Có nghĩa là ở trên bờ đó thì xe RV đậu, còn ở dưới nước đó là những cái tàu câu nó đậu. Tàu du lịch nè, tàu câu nè ha. Cái bãi để cho tất cả những người mà người ta có tàu đó, người ta mướn chỗ để người ta đậu thôi. Dễ thương lắm. Ở trên bờ mình có thể mình nhìn ra ngoài kia là những cái tàu, hoặc là mình nhìn xa ra nữa là cái cửa biển ha. Đây là cái vịnh, mà đây cái vịnh nó nằm trong cái vịnh, ôm trong cái vịnh. Sóng biển rất là êm, lúc nào cũng êm mà. Cái phạt này là một trong những cái phạt mà mình nên ghé, mình nên ở một vài ngày để mình thăm viếng cái vịnh Bondaga này. Cái vịnh Bondaga này cũng một trong những vịnh đẹp và nổi tiếng của California nha. Nhưng mà bây giờ chúng ta phải lên đường thôi. Ok, let's go.
Quá đẹp luôn. Motorcycle mà nữ lái mới ghê chứ. Vân Sơn xin cảnh báo trước với các bạn nào mà sẽ đi con đường Highway 1 này là chúng ta phải chuẩn bị thật là nhiều thời gian. Để làm gì? Để chúng ta phải dừng lại những điểm như thế này nè. Bắt buộc là phải dừng thôi. Không thể nào mình chạy luôn được hết trơn á. Nó không có làm cho chúng ta nhàm chán. Nó thay đổi liên tục. Nó thay đổi trước mắt chúng ta liên tục. Những cảnh trí thay đổi liên tục. Buổi sáng nó đẹp khác, buổi trưa nó đẹp khác, buổi chiều mặt trời lặn nó đẹp khác. Góc đường này nó đẹp khác, đoạn đường kia nó đẹp khác. Nhìn trước mặt nó đẹp khác, nhìn bên trái đẹp khác, nhìn bên phải đẹp khác. Tôi nói các bạn phải có một cái dịp nào đó nên đi trên con đường này ha, nó đẹp lắm, nó đẹp vô cùng luôn. Giống như hồi nãy giờ Vân Sơn dừng chân lại đây nè, làm mất hơn tiếng đồng hồ, mất 1 tiếng đồng hồ để dừng chân lại đây để làm cái gì? Để san sẻ với lại quý vị tất cả những cái cảm xúc của Vân Sơn, những cái trải nghiệm của Vân Sơn trong giờ phút này. Có một cái bộ phim nào đó mà Vân Sơn xin mượn cái tựa để Vân Sơn nói về cái con đường này là nó đẹp từng cm. Nó đẹp lắm, nó đẹp từng cm luôn. Nhưng mà nó cũng có hơi nguy hiểm chút xíu. Chắc có lẽ các bạn cũng nghe cái news là cái đoạn đường Highway 1 từ ở Big Sur xuống dưới lại San Luis Obispo đó, cái đoạn khoảng hơi gần giữa đó, nó bị lở và nó bị sập xuống biển, mất một đoạn. Thành ra bây giờ trên đường về Vân Sơn không đi ngang cái đoạn đó được, tiếc quá. Nhưng mà cái lúc mà đường đi đó, Vân Sơn đã đi, đã quay rồi, về đường quay rồi, có nghĩa là đi quay lại con đường đó cũng 2-3 lần luôn. Hiện tại bây giờ đó thì ở California người ta dự định là sẽ đóng cái đoạn đường nó lại khoảng 1 năm trời để sửa và bỏ ra 50 triệu đô la để sửa lại con đường đó. Vân Sơn hy vọng là người ta sửa lại được cái đoạn đường đó. Chứ nếu mà không sửa được thì là phải làm đường vòng đi vô trong núi, nó mất đẹp đi. Cái đoạn đó nó đẹp lắm, nó rất là đẹp luôn ha. Cái con đường này á, nó đẹp và nó tiện nghi. Vân Sơn thích nó lắm. Lý do tại sao vậy? Là hầu như tất cả những cái RV park trên con đường này nè, là cái RV park nào cũng trên trung bình. Coi như là mình ghé, mình ngừng, mình nghỉ. Thứ nhất là sạch sẽ, thứ hai là cảnh trí đẹp ha, thiên nhiên gần gũi. Một lần nữa Vân Sơn cảnh báo với tất cả quý vị và các bạn nào tính và sẽ đi trên con đường này là chúng ta phải để dành thật là nhiều thời gian để chúng ta tận hưởng đó. Ok.
coi nè, đây, thấy không? Bò, bò, bò quá trời bò đúng không? Ở Highway 1 nó là như vậy đó, trang trại hai bên đầy hết trơn. Nhưng đặc biệt kế bên những cái trang trại nông trại vậy đó là biển, hay lắm. Thí dụ như kế bên cái chuồng bò gì có một cái tiệm bán đồ seafood luôn. Qua đây. Đây. Bên này gặp đây. Oyster dọc ở trên con Highway 1 nó là vậy đó. Ha. Những cái cửa hàng nhỏ nhỏ nó bán những cái catch on the day, giống như ở đây là cái oyster của cái vịnh Bodega. Quán xinh xắn rất dễ thương. Tiếc một cái điều đó là trong cái mùa này mình không có ghé nhiều nơi nhiều chốn được, chỗ nào mà cần thiết lắm thì mình ghé thôi. Nếu tôi ghé thì găng tay nữa ha, bịt miệng nè, nón nè, mắt kiếng nè, đầy đủ. Ok, bây giờ mình vô mình check out ha. Ok, cái đi. Con oyster 5 dozen 90 đồng. Yes, ok. Tối nay có đồ nhậu rồi. Ví dụ luôn nè. Good, good. Các bạn thân mến, Highway 1 là vậy ha. Mua oyster ở ngoài biển, đem lên núi, đem lên rừng mình ăn, đúng không? Kế bên luôn ha. Mình đã về tới Phạt rồi, các bạn coi nè, cái con oyster như vậy nè, đó, con oyster nó bự bi lớn vậy nè, đó, mình cầm mình quýnh lộn còn được mà, đúng không? Thì trời cái là dám chết người ta đó mà, nó bự quá, một con gì là gần 1 kg, 2 con gì kg chắc chắn luôn nè, ha, có nhiều khi hơn luôn đó, cái vỏ nó nặng lắm nè, bự lắm, ngon lắm. Ok, đầu tiên mình làm nước sốt trước nè, ha, đây, nước sốt nha, cái này là hành ha, cái này là hành lá nha các bạn, chanh vô nè. Ok. Rồi. Một miếng muối nha. Ketchup nha. Tabasco ha các bạn, Tabasco, nếu mà các bạn nào không có Tabasco mình dùng tương ớt Việt Nam cũng được nha. Cái Tabasco này nó chua nè ha, tương ớt Việt Nam thì nó không có chua, thì mình dùng tương ớt Việt Nam thì mình sẽ gia giảm nó nha, tùy theo chua mặn ngọt đó mình muốn mình thích ha. Đây là một cái loại mà mustard mà để mình ăn với seafood, nó gọi là horseradish. Ok, ăn seafood rất ngon. Các bạn nào không có tìm được cái loại này đó thì mình để một chút xíu wasabi vô cũng được nha. Như vậy là xong, mình quậy lên. Đó. Đây. Đây một con nha. Cái con oyster này đó nó rất là lớn. Thường á mình dùng cái tool này nè để mình mở nó ra. Có ở dưới đít đó có cách để mình mở nha. Các bạn coi Vân Sơn mở nè. Ở dưới đít nó có một cái hình như thế này ha. Mình cứ chọt cái cây này vô đây. Nếu như mà cái con oyster mà nhỏ đó thì mình chỉ cần chọt cái cây vô đây nè, mình nại nó lên là nó lên liền. Nhưng mà con oyster nó bự quá, nó quá bự luôn. So thành ra mình phải có cái cách để mình lấy nó ra nha. Các bạn coi Vân Sơn lấy nè. Ok ha, đây nè, mình đút nó vô ngay cái lỗ này nè, mình dùng cái cây chen nó vô đó. Khi mình chen nó vô được như nè thì ở đây nó có cái muscle nha, mình nại nó ra đó, mình cắt được cái muscle nè đó.
thấy chưa? Các bạn có thấy không? Đó, quá đã, thấy không? Ha, làm lại con nữa nè, làm lại con nữa nha. Đây, con này nè, con này cũng mập mạp nè. Đây, để vô cái đít nó đó, nó có cái lỗ đây nè, chèn nó vô. Mình mới cải ra, cắt cái muscle nó. Nè, cắt cái muscle nó nè. Đó. Đấy nè. Đó, thấy không? Thấy chưa? Hả? Quá ngon phải không? Ok. Con này nó bự quá nè ha. Khui con này nữa. Các bạn con này dưới đít này nó có cái hình này thấy không? Ok. Kêu đây. Bây giờ là giờ mình thưởng thức nó. Các bạn nhớ nha, nhớ rửa nó trước khi mình ăn ha. Tại vì nhiều khi mấy con này nó nằm ở dưới đất dưới cát á, nó có kẹp mấy cái đất mấy cái cát ở dưới nè. Các bạn coi nè, sốt nè, mình chan lên nè. Đó, nè, nè, cào cào dưới lên đó. Trời đất ơi. Thấy không? Một con bự lắm, ăn không hết, phải cắt đôi nó ra. Đó, trời ơi, một muỗng đầy này dung luôn nè. Trời ơi, nó ngon quá. Oyster ha, nó ngọt ngào, tại vì nó tươi mà, nó còn rất là tươi luôn, mới bắt ở dưới biển lên. Mình đem về đây 50 con, nó bự như vậy nè, cạy nó ra ha, nó còn cứng ngắc à, tại nó còn mạnh lắm, nó còn tươi mà, nó kẹp lại. Mình phải cạy, mình phải cắt cái muscle nó ra, mở ra thịt nó, trời ơi, nó trắng phiếu, cái thơm nó ngon, nó tươi. Xong cái nước sốt của mình vô ha, nó có ớt nè, cay nè, nó có ketchup nè, nó có cà nè, nó có horseradish nè, nó có một vài cái cọng hành lá nè, muối nè, tiêu nè, chanh nè. Trời ơi, cộng tất cả cộng hưởng vô với không gian cái này nữa. Oh my god, phải chơi con nữa. Nè, mình phải trước khi ăn mình cắt ở dưới ra ha, cắt cái mứt sầu dưới ra. Các bạn coi nè, đó, mình để sốt vô, để sốt vô đây, đó. Đen. Ngon quá, không còn cái gì mà để nói hết trơn á. Các bạn nhớ, oyster nó phải thật là tươi ha, và nó ở sống trong môi trường thật là sạch sẽ, mình mới ăn sống được nha các bạn nha. Cái loại mà có thể nó ăn raw được, ăn sống được, mình mới ăn sống được. Còn những cái loại mà nó sống trong sình bùn, những cái loại mà nó sống trong cái vùng nước mà ô nhiễm đó, ăn vô là chết nha. Thành ra ăn oyster sống phải lựa thật là tươi, thật là ngon, dưới biển mới bắt lên mình chơi. Thứ hai nữa là san sẻ với các bạn, cái sauce này ăn cái gì cũng ngon hết nha. Tất cả những cái seafood mà tươi sống đó, làm như vậy ăn the best. Một con nữa, chơi một con nữa nó mới đã. Đó, coi nè. Chưa bao giờ ăn cái oyster mà nó ngon như vậy. Thiệt ra nó mới bắt dưới biển lên, nó tươi, nó fresh. Ăn 3 con oyster nó muốn no luôn. Mà nghe đồn á, nói cái này á là chồng ăn là vợ có bầu. Không biết phải không. Nhưng mà thực ra đó, nó ngon, nó fresh, nó tươi. Ok, bây giờ Vân Sơn phải lưu luyến nói lời chia tay cùng với tất cả quý vị và các bạn ha. Hy vọng là gặp lại quý vị và các bạn vào những chương trình kế tiếp. I love you. And bây giờ tiếp tục thôi.